Xin chào quý anh chị em. Thì ngày hôm nay Vũ đã trở lại với một video mới gửi đến quý anh chị em liên quan đến chủ đề khám phá về hang động. Và trong buổi ngày hôm nay thì được sự giúp đỡ của một người em thân thiết, thì mình có một chuyến khám phá hang động phía sau những cái điện thờ và am thờ trên núi như thế này. Vì đảm bảo một chút xíu thông tin của vị trí hang động, cho nên mình chỉ quay xung quanh khu vực lối vào của hang động để cho mọi người có thể quan sát được. Đây là một điện thờ, hay còn nói đơn giản là một tổ đình đã được xây dựng cách đây hơn mấy mươi năm. Và phía sau tổ đình này có một là cái hang động, và ngày xưa đây chính là nơi trú ngụ của ông Hổ, hay còn gọi là chúa Tể Sơn Lâm. Trong văn hóa dân gian ở Nam Bộ, hổ được xem là một vị thần có uy quyền và sức mạnh ở chốn rừng xanh. Vì thế trong những ngày khai thiên lập địa, người dân phải thường xuyên chạm trán với chúa tể rừng xanh, cho nên người dân vừa tôn thờ vừa kính phục sức mạnh của ông hổ. Vì thế mà các điện thờ, miếu thờ, đền thờ ở khu vực Nam Bộ thường có thờ thần hổ. Và thần hổ được thờ phụng một cách trang trọng ở các điện thờ, các miếu thờ. Thần hổ là vị thần linh đại diện cho sự quyền lực và sức mạnh vô hình của thế giới siêu nhiên trong văn hóa dân gian của Nam Bộ. Và ngày hôm nay khi tôi thực hiện video này là một ngày hết sức ý nghĩa đối với tôi, vì tôi có dịp khám phá một trong những hang động ở khu vực lưng chừng núi Gia Lào. Và nơi đây chính là nơi ở của thần hổ khi xưa. Trải qua lịch sử biến đổi của thời gian và không gian, cũng như những thăng trầm trong lịch sử của những am thất trên đỉnh núi, thì ngày nay thần hổ đã không còn nữa. Các ngài đã về với chốn non cao. Tuy nhiên hang động của ngài vẫn còn đó. Và trước khi bước vào hang động, chúng ta sẽ thấy một bàn thờ hổ. Và khi bước sâu vào bên trong, chúng ta sẽ thấy một gian thờ thứ hai. Đây là nơi thờ năm mẹ ngũ hành. Vậy thì hang ông hổ này có điều gì đặc biệt so với hang ông hổ ở đường lên đỉnh Gia Lào? Thì khu vực hang này sâu hơn và nhiều ngóc ngách hơn, và đặc biệt là vòm hang rất rộng. Thì bây giờ chúng ta sẽ bước vào đây để khám phá một trong những hang động cổ xưa. Hiện tại nơi đây chính là nơi trú ngụ của một trong những loài dơi sống trong hang động. Bây giờ chúng ta cùng nhau bước vào khám phá hang động bí ẩn này. Sau khi mọi người xem video này, mọi người vui lòng nhấn đăng ký kênh, like và share video, đồng thời để lại comment cho mình để mình biết suy nghĩ của các bạn. Thì trước khi bước vào hang hổ, mọi người phải chuẩn bị tâm lý cũng như vật dụng cá nhân cần thiết để đảm bảo quá trình an toàn trong suốt cái chuyến đi. Thì bước vào đây thì mình cảm giác là lòng hang nó hơi ẩm ướt. Tuy nhiên vì chất lượng của video, mình sẽ bước vào nơi tận cùng và sâu nhất của hang động để cho mọi người xem. Rồi, xin cảm ơn tất cả mọi người. Bây giờ chúng ta cùng nhau bước vào. Vậy là tối dơi ra xuống nước rồi mấy dơi này đúng không? Giờ chắc ra đi ăn hết rồi chứ nè, chưa nhiều lắm. Anh đi chưa dài tới đây rồi. Wow, ôi quá trời đây rồi Bảo ơi. Giờ ra ăn hết rồi, bớt rồi. Thấy cái bớt. Đó, em làm động bay kìa. Nhưng mà anh đối với anh là nhiều lắm. Vô vậy anh quay không có được đâu nha. Biết sao anh quay được không? Nó bay vô mặt mình đó. Ừ. Đùng. Giờ là Duyên đi ăn hết rồi. Ồ vậy hả? Còn không biết chứ đi buổi trưa buổi sáng rồi ở trong đó. Vô là hốt phân em vô không phải quay, em vô hốt phân dơi đó. Nắng nắng á, mưa là hốt được. Ủa phân dơi mình hốt trồng làm sao em? Trồng cây em đỏ đó. Tốt dữ lắm phải không? Tốt. Để cho nó quay chứ mới là bón chết. Phân hủy. Được. Rồi ok xuống luôn. Nước trong lòng suối nó cũng rỉ rả trong đây ra đây em hả? Nghe cái mùi khăn cái dơi rồi đấy ha. Lắm nắng đi khẽ. Ồ dơi ỉa nè. Giang nhanh. Anh thấy rồi.
Đó, cái anh thích là đi những cái hốc hang này nè, khám phá. Hình như có những rễ cây xen kẽ luôn em ha. Được. Gì chứ vậy là cỡ nào anh cũng đi. Thích thật không? Đúng rồi. Như cái có đi bên cái ngách đó là em có tìm hiểu bên cái đó là gì chưa bạn? Không có đường đi. Trời, vậy hồi xưa thầy lên đây một mình ha, quan sơ biết nhiêu ha. Ồ, vô đây là một cái vòm hang thứ hai rộng hơn nữa đúng không? Mấy con này là dế hay gì bao? À. Đá lớn hay khác. Ồ, nhện to quá bạn. Trên đó hả? Trong đây ẩm ướt ha. Mưa vậy anh, mưa là ướt hơn vậy đó đó. Hôm nay đỡ nữa. Chứ nắng là thật đó. Nắng đi không có gì. Vậy là hang ông hổ hồi xưa là rộng rãi vậy luôn á. Còn nữa. Ồ, vô đây một cái lòng hang rộng luôn rồi Bảo. Ồ, cái tảng đá này lạ ha. Đều tròn quá. Bóp dươi chứ trước nó quýnh vô mặt đi không được hốt phần. Ồ, nhiều như vậy hả? Dạ. Lâu lắm hả? Đây nè anh đi nhẹ thôi, đi nhẹ thôi. Đi nhẹ thôi, đèn lên trên nhẹ thôi. Đi quay có gì đâu. Vô đây nè, đây nè. Biết rồi anh sợ nó đụng á. Tội nghiệp nó gì đó, đụng nó té. Khiếp. Đây nè, anh vô đây quay tiếp nữa. Đó, thấy chưa? Rượu đen nó được không? Khiếp quá Bảo ơi. Nhiều ghê Bảo. Ủa giờ này chưa đi ăn hả ta? Tối ra nữa, tối bắt đầu tới 6 giờ là bung ra đường này luôn rồi. Bung ra đường đó luôn hả? Bung ra đường này. Ủa vậy là bung ra ngay cái cửa ra chùa ngay chánh điện luôn hả? Không, cái đấy anh chỉ có chỗ bung có lô ra. Tối bung ra chánh điện ngăn ngõ nghỉ dính với tường lum hết á. Không có dọn dẹp kịp đâu. Đó mình vô cái họ đi hết rồi đó. Còn ở trong nữa nữa. Rồi ơi. Tới đây là hết rồi đúng không? Còn hết. Ngày xưa hang ngày xưa là có hũ cốt á. Cốt ngay sau thầy đem lại hết. Là hũ cốt từ hồi lúc đây này mình cứ niệm Phật thôi. Từ thời thầy luôn á hả? Dạ tại xưa không có nhà hũ, nhà hũ mới đây thôi. Xưa Quan Sơn mới nhắn không có nhà hũ. Trong đây hết rồi. Sau này rồi sau này mới xây nhà hũ mới thỉnh ra ngoài. Lấp đó nè. Cái không hết. Phải đi vô đây niệm Phật. Nhiều khi có loại chúng cũng không có trách mình. Đó. Đúng rồi, trong đây Đường lên trên đó mà phải ốm thì chứ giờ chút bích nè, lâu quá không có đi. Nó giống dơi này dơi. Qua tới núi Cấm luôn mà lên tới chùa ngộ trên mình là qua tới núi Cấm lớn lắm, bích hết. Mỗi năm mình thấy vô thấy khác. Đã đẹp ha. Mình mua cái dưới đây nha. Hả? Cái này là bao năm mình quay kịp nữa. Mình quay phần này. Là 3 cái phần ấm hả? Lâu lắm rồi. Đây nữa nè. Một
cũng ra phía trước cũng đang nhiều lắm, bây giờ chút đen rồi. Ồ, cái lòng hang ở đây nè. Lên được cái đó lên được. Bên kia phải không? Giờ anh thổi lên. Tháng nắng mới vô, vừa là biển rồi. Tháng nắng khó rồi. Wow, trên đây nhiều quá nè. Bởi vậy chỉ có người ở đây mới biết được cái Bảo ha. Trước người ta đi vô hút con dơi, người ta đi bên kia á. Ta cũng lén vô đây hút con dơi luôn hả? Mình đâu biết sao biết ra là có bán nè. Ôi mắc tiền không Bảo? Ồ vậy mắc dữ vậy em hả? Cái này là phân dơi nó xuống chưa ta phải không? Mưa chảy lại còn đất không? Ồ mà anh đó đất sao thấy đất nó này cũng tốt rồi nha. Nắng thì có mưa chảy không? Ồ lòng hang tính ra nhiều ngách ngõ trong đây. Rồi trong đây cái dòm hang rộng quá hả Bảo ha? Bởi vì em nói em sợ ướt, sợ dơ. Ồ vậy là còn ngóc ngách nhiều lắm á. Bích là bớt lại nè. Chung không có vừa. Thì đó. Năm mà bớt. Nhưng mà mọi tảng đá nó kỳ lạ ha. Như là cái thằng tâm linh người ta không cho mình đi á. Lớn rồi bích ra hết rồi. Nhưng mà cái đó thì phải học, mình không biết lý do tại sao đó lớn nha. Không biết. Nhiều khi mình không biết nữa. Nhiều người ta nói là đá có tâm linh mỗi năm nó lớn, rồi nhiều người đó là khoa học làm sao đó. Nó tích cấu làm sao nó lớn. Vậy nó như đà lỗ như xíu mà ốm chứ. Thôi mình như cái dách vậy thì mình cũng không thể nào mạo hiểm mình. Lỗ nó cũng ngay cũng nhỏ rồi. Người ốm chứ người lớn con chung không được. Quá kỳ lạ luôn ha. Ồ anh thích mấy cái hang động vậy lắm. Mặt nước này cũng chảy hay. Cô này Rồi đi hết rồi nè. Hết rồi, mỗi năm vô quay không được đâu. Quýnh cái mặt mình không được không? Nó quạng quá. Có té, ngộ vậy đó. Quýnh cái mặt mình nghe hết hồn chứ không. Cái đoạn này hang rộng. Ồ ra nè. Phải khô mới lấy được đúng không? Hết hồn. Hết hồn Không, tưởng nó đập vô mặt mình thôi. Ồ, ở trên còn xa lắm á Bảo ơi. Sao? Hả? Có lỗ gì sao chung? Thì bởi ở trên còn sâu á, ý nói á. Ở đó lỗ nó chung được, bây giờ hết chung rồi. Cái lỗ còn sâu xa dữ lắm. Đi lên tới trên luôn mà, tới chùa thầy trên luôn á. Lớn. Ngày xưa bởi người mà khám phá ra. Nhưng mà đức thầy mà vô tới đây và khám phá được những hang này á cũng là ở đâu thì đó bữa anh có hỏi anh dẫn đường á, nó chiều trên cũng có hang. Vậy là tới mùa nắng em phải dơm hốt.
Mùa nắng em phải vô hốt phân. 10.000 ký mà bón cây nó uổng. Trước bán cũng được 500.000 á. Em uống đấy. Bón bao nhiêu ít là chừng ký 2 ký chứ làm bón ký bón hết. Hay quá Bảo ơi. Giờ đi như là đi chắc trước đứng nhà ba nghe luôn. Tảng đá này lạ ha, trồng do ha. Hèn chi em biểu mang dài có gai là thấy rồi. Rồi tới đoạn này chắc em quen. Vậy là ngày hôm nay tôi đã thực hiện được ước mơ của mình là khám phá được hang động ở khu vực núi Chứa Chan. Đây cũng chính là ước nguyện của tôi khi thắp nhang cho các vị sơn thần, các vị thần linh trước khi tôi bước chân lên núi. Và dường như các vị đã cũng nghe được lời khẩn cầu của tôi. Và giờ đây tôi đã chính thức bước vào trong một trong những cái hang động cổ xưa và để tìm hiểu về nơi ở trú ẩn của ông Hổ, với nhiều cái ngóc ngách bí hiểm trong hang động cũng như là nhiều câu chuyện bí ẩn ở đây. Tuy nhiên vì lý do về cá nhân, vì lý do về tâm linh, có những cái phần tâm linh mà tôi không được phép đưa vào video này. Tuy nhiên đây cũng là một điều may mắn dành đối với tôi. Và không chỉ hang động này mà còn rất nhiều hang động nữa, và tôi sẽ khám phá và gửi đến cho mọi người xem. Vậy mọi người sau khi xem video này vui lòng ủng hộ tôi bằng cách đăng ký kênh, like và share. Rồi xin cảm ơn tất cả mọi người.